Người chụp ảnh cho ngồi nhá, cười lên, cười to lên, cười. Rụng tim với cậu vàng Việt Nam có nụ cười tươi xinh như hoa. Bé Ngô là tên của bé chó có biệt danh cậu vàng Việt Nam nổi tiếng đình đám trên TikTok thời gian gần đây, với nụ cười tươi xinh như hoa cũng như sự thông minh dễ thương của bé chó này. Cậu vàng vốn là biểu tượng của giống chó ở Việt Nam, với bộ lông có màu vàng, vàng cam và khuôn mặt có đôi nét giống quốc khuyển của Nhật Bản, Shiba Inu. Dù giá trị thực tế có thể chênh lệch rất nhiều so với quốc khuyển của Nhật Bản, thế nhưng sự thông minh và đáng yêu của cậu vàng Việt Nam lại không hề thua kém họ. Nhìn vào cậu vàng trong video này đi, bạn sẽ thấy rõ chó Việt Nam ta dễ thương như thế nào, đâu có thua kém gì Shiba đâu, đúng không nào? Đúng vậy. Đây có lẽ là bé chó có nụ cười dễ thương nhất mà mình từng gặp. Nụ cười tự nhiên không hề có chút giả trân khi cô chủ kêu cười tươi lên. À, mà phải tươi lên chứ. Tươi lên. Tươi nữa. Cười lên. Cười to lên. Cười. Chi. Đấy. Đẹp trai quá. Quá là đẹp trai. Bí ngô. Cười tựa lên. Cười tươi vào. Đúng rồi. Mặt tươi tỉnh lên nào. Nhìn phát là muốn đón ngay một em cún cỏ Việt Nam về nuôi đúng không nào? Đặc biệt, giống chó này vô cùng quấn chủ và trung thành đấy nhé. Nuôi bé này là khỏi lo buồn rầu khi ở nhà luôn. Thiệt đúng là tự hào cậu vàng quá đi mà. Cảm ơn các bạn đã theo dõi kênh Yêu Lu. Nhớ ấn đăng ký kênh để xem thêm các video hay tiếp theo nhé.